Đây là một cái bàn cắt giấy mini, thường được bán với giá là 75.000 để cắt một đường thẳng song song với các cạnh có sẵn của tờ giấy. Ví dụ như là cạnh bên phải này nè, thì khi đặt giấy vào á, các bạn cho cạnh dưới sát hẳn xuống cái nấc này. Hai đường thẳng cùng vuông góc với một đường thẳng khác thì song song nhau. Do đó đường cắt ra sẽ giúp miếng bìa vẫn vuông góc, đẹp đẽ. Còn mảnh giấy được cắt sẽ rất là đều với hai đường cạnh song song nhau. Hack não chưa? Ngoài cắt đứt nguyên một cạnh giấy thì mình cũng có thể trổ ở bên trong tờ giấy. Trước hết, xác định độ dày viền mà mình muốn. Ở đây Ri chọn viền là 1cm nè. Sau đó khoan hạ thanh chặn xuống mà điều chỉnh vị trí lưỡi dao đến khoảng giữa tờ giấy. Trên ổ dao màu cam có cái vạch ngang như vậy nè. Đây chính là vị trí chính xác của lưỡi dao bên dưới. Dựa vào đó các bạn canh ha. Mạnh dạn, cắt cẩn thận. Lấy lên là mình sẽ được một đường cắt bên trong như thế này. Canh tương tự để cắt những cạnh còn lại. Cách này sẽ giúp mình trổ được hình vuông hoặc là hình chữ nhật bên trong bìa rất là nhanh mà còn thẳng thớm nữa. Lưu ý là lúc cắt, thà cắt chưa tới còn hơn cắt phạm nha. Chỗ nào cắt không hết thì các bạn lấy kéo đi thêm một xíu là ok. Có một cái khung bên trong như vậy nữa là sẽ hữu dụng rất nhiều trong trang trí thủ công luôn. Cắt đôi washi tape bằng kéo thì rất là dễ méo, nên các bạn có thể cắt một dải washi theo độ dài mình cần, dán lên bàn cắt. Lưu ý là canh lề song song cẩn thận để cắt ra không có bị méo nha. Kéo một cái là cắt xong rồi nè. Nhanh và chuẩn hơn là xài cái cây kéo rất nhiều luôn đúng không? Trên bàn cắt có những đường làm dấu được khắc lõm nè, các bạn thấy chưa? Mình có thể tận dụng nó để cấn giấy. Các bạn chỉ cần một dụng cụ đủ dẹp và mảnh, ví dụ như là cây thước nè, cây bút hết mực, hoặc như ở đây Ri xài một cái bay pha màu để cấn những đường đều nhau trên tờ giấy. Những đường cấn này không chỉ đều nhờ cái bàn cấn có sẵn kích thước mà còn giúp mình gấp rất là nhanh, phẳng và không bị gãy như là tự gấp bằng tay. Khi các bạn làm thiệp hoặc là những đồ thủ công cần gấp thì cũng nên cấn giấy trước nha. Nếu có một tờ giấy chữ nhật to như vậy mà muốn cắt thành hình vuông thì làm sao? Đầu tiên, đặt cạnh ngắn hơn xuống sát phần thước của thanh trắng. Đo được độ dài của nó là 18cm nè. Rồi bây giờ các bạn lật phần thước dài này ra. Đưa giấy từ bên phải qua từ từ. Nhớ là đúng chiều ở trên video nha. Đưa tới khi phần mép ngừng lại ở vạch 18cm nối dài này là được. Giữ tờ giấy cố định và cho sát lên trên. Rồi các bạn cắt thôi. Đây, một cái mảnh giấy vuông to nè. Lúc cắt giấy mà các bạn thấy giấy bị tưa, nghĩa là lưỡi dao đã cùng. Dao này thay khá là rẻ, chỉ tầm 7.000 hoặc là 9.000 một cái con dao thôi. Nhưng mà lúc mua các bạn nhớ chú ý mua đúng kích thước nha. Coi chừng bị nhỏ hơn hoặc là lớn hơn á. Lúc thay chỉ cần đưa dao tới cái vị trí giữa thanh trắng, thọt cái ngón tay vô cái khe này nè, rồi kéo nhẹ cho khe hở nó lớn ra thêm là lấy được con dao ra rồi. Kéo vừa đủ thôi nha, kéo mạnh nó gãy nhựa. Thao tác để vô cũng tương tự luôn, rất là dễ phải không? Nếu các bạn có tip nào hay để dùng bàn cắt nữa thì chỉ Ri nha. Subscribe kênh để xem thêm nhiều video hữu ích nữa. Và hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye bye!